Hồi tối thì có một cô bạn cô yêu cầu Julie ngâm những cái bài thơ mà Julie những cái câu thơ mà Julie viết trên cái áo dài của Julie, quý vị. Mỗi cái áo dài thì Julie có viết hai câu thơ. Thì cái cô bạn cô yêu cầu Julie ngâm thì cứ một câu về, cô yêu cầu Julie ngâm tới 5 lần, quý vị. Tại cô nói cô mê cái giọng ngâm rồi. Cô nói cho nên vì sao mà bố mẹ Julie tối nào cũng bắt Julie ngâm là đúng. Một câu thơ thì cô yêu cầu Julie phải ngâm 5 lần. Thì Julie nói thôi để sáng mai em ngâm em bỏ lên trên kênh cho cả thế giới nghe luôn. Xong rồi cái chị mở lên chị nghe. Thay vì chị mở có một lần chị nghe cả 10 lần cũng được. Mất công em phải ngâm tới 5 lần. Đó, ok. Cho nên là hồi tối thì Julie ngâm cho cô là cứ một câu vậy là 5 lần. Thì cũng cảm ơn chị nhé. Có lòng ngưỡng mộ và thương mến Julie thì Julie xin mượn nơi đây và cảm ơn. Thật tình thì Julie cũng không có bạn nhiều, quý vị. Nhưng mà nếu có người bạn nào thì họ rất yêu mến. Họ yêu mến và họ rất là ngưỡng mộ cái giọng hát, rồi rồi cái giọng ngâm thơ, rồi cái giọng nói luôn. Cảm ơn quý vị, những người đã dành cái tình cảm cho Julie. Julie cũng xin mượn nơi đây. Và sáng nay Julie nghĩ ra một cái ý trong đầu rất hay. Là Julie muốn vừa hò vừa ngâm, quý vị. Bây giờ Julie vừa hò vừa ngâm tặng quý vị nhé. Ok. Thì ở đây là với cái chủ đề là nón lá áo dài. Julie vừa hò vừa ngâm với cái yêu cầu của một cô bạn hồi tối. Và Julie cũng vừa mới mới viết ra hồi tối những một cái áo dài Julie mặc thì Julie có hai câu thơ. Thì ở đây Julie lấy mấy câu ngâm và hò trước, rồi sau đó nếu mà có người yêu thích mà yêu cầu thì Julie sẽ làm tiếp nhé quý vị. Bây giờ vừa hò vừa ngâm đầu tay và Julie vừa mới viết hồi tối quý vị. Và sáng nay có phụ họa thêm mấy câu hò. Là ok. Bây giờ Julie ngâm nhé quý vị. Julie hớp tí nước rồi bắt đầu Julie ngâm nhé. Ngâm và hò quý vị. Julie chế ra. Hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, lắng tai nghe những ai đang hò lỡ. Em mơ chiếc nón bài thơ anh say tà áo, anh say tà áo thướt tha lượt là. Hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, lắng tai nghe những ai đang hò lỡ. Anh say đôi mắt nai tơ, em ơi chiếc nón bài thơ tuyệt vời. Hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, lắng tai nghe những ai đang hò lỡ. Anh đây chưa uống đà say, chắc là anh đã đắm say nón nàng. Hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, hò là hò lỡ, lắng tai nghe những ai đang hò lỡ. Biển xanh cùng màu áo
là hò lơ, lắng tai nghe những ai đang hò lơ. Hoa sen trong trắng tuyệt vời, ngắm sen ngây ngất lòng anh tuyệt vời. Hò là hò lơ, hò là hò lơ, hò là hò lơ, lắng tai nghe những ai đang hò lơ. Hò là hò lơ, hò là hò lơ, hò là hò lơ, hò là hò lơ, lắng tai nghe những ai đang hò lơ. Julie cảm ơn quý vị rất nhiều và mến chúc quý vị có một ngày cuối tuần tràn đầy hạnh phúc. Và mong rằng Julie chúc quý vị chào đón những kênh tiếp của Julie. Julie xin cảm ơn quý vị. Một lần nữa xin quý vị tràn đầy hạnh phúc với một ngày cuối tuần rất đẹp trời.